lách. forme de siège de la rate. Thầy sẽ nói rất là nhanh về một số cái, ví dụ số lượng hay là cái thể hình thái hay là cái vị trí của lách. Parce que le vrai problème pour le radiologue, c'est les lésions focales de la rate. Và cái vấn đề mà thực sự là một vấn đề đối với cả hai này đó là cái tổn thương khu trụ của lách. Je dirais un mot sur la ponction de la rate, la biopsie. Ngoài ra thì chúng ta cũng đặt vấn đề sinh thử của mình có xuất hiện lách không? Et après, on conclura et je vous promets cette dernière cours. Vous pourrez rentrer. Và thầy hứa rằng là sau khi có cái phần kết luận thì anh chị có thể về nhà. Alors, un mot sur les variations de nombre, de forme, de siège. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu bằng cái sự biến thể, cái biến thể về số lượng, về hình thái và vị trí của lách. Donc, il y a des variations de nombre, l'aspénie, la polyspénie, les rates accessoires, les spénoses. Như vậy thì trong cái biến thể giải phẫu về số lượng của lách thì chúng ta có thể là không có lách hoặc là đa lách hoặc là lách phù hoặc là cái bệnh leno là bệnh nhiều lách. Des variations de forme, les rates globulées, discoïdes et de siège, ectopiques ou dites baladeuses. Như vậy là về hình thái thì nó có thể có đá phi hoặc là có cái dạng và cái biến thể giải phẫu vị trí thì có thể là lách lạc trụ hoặc C'est ça. không, cái đấy nó là discoid lách lạc hình địa hoặc là dưới này là lách lạc trụ lách thang đi chơi. Alors je vais juste illustrer par deux cas pour que vous compreniez bien. La rate accessoire, hein, c'est une petite rate, en plus de la rate principale en souvent, mais parfois c'est que des petites rates accessoires, et elles ont toutes un pédicule vasculaire. Và chúng ta có cái lách phù thì đôi khi hẳn chỉ là một cái lách phù nhỏ nằm ở phía dưới cái lách chính là to bình thường, nhưng mà có khi là không có cái lách chính mà chỉ có cái lách phù thôi. Và trong trường hợp này thì cái lách phù hẳn có cái cuộn mạch giống như cái lách bình thường này. Les rates accessoires se situent au niveau de la rate normale, donc dans l'hypocondre gauche. Và thường hẳn cũng nằm ở cái vị trí của lách, tức là nằm ở dưới vùng hạ xương trái. Ça les différencie de la splénose, qui est assez fréquent, qui sont des petits foyers de tissu splénique, mais partout dans la cavité péritonéale, après une chirurgie de la rate ou après un traumatisme de la rate. Nhưng mà cái này ấy, lách phù có thể là 1, 2, 3 cái, nhưng mà nó thường là nằm ở cái hố lách thôi, nhưng mà nó sẽ khác biệt hoàn toàn với cái bệnh nhiều lách. Bệnh nhiều lách này ấy, là rất là nhiều cái hình ảnh của lách mà nó nằm phân bố lan tỏa khắp trong cái có khúc mạc. Thì cái này thường là xuất hiện sau khi một cái phẫu thuật lách, tức là làm rơi phải cái tế bào đó hoặc là chấn thương lách. Thì cái gì sẽ có bệnh Ça c'est nhiều du lách. tissu splénique, ça aussi, tout ça c'est du tissu Tất splénique. cả những cái mà có mũi tên chỉ này là cái hình ảnh của lách. Mais il y a toujours un antécédent de traumatisme en général ou de chirurgie. Đương nhiên là luôn luôn nó có một tiền sử là chấn thương hoặc là sau phẫu thuật. Bon, vous connaissez les aspects dits tigrés de la rate après injection de produits de contraste, hétérogènes. Và chúng ta cũng thường biết đã biết rõ là cái hình ảnh nó không đồng nhất của cái những lách. Ça c'est normal. Và đây là hình thái bình thường của La scissure de la rate, c'est ça. một cái nữa các chị phải lưu ý đó là có cái rãnh lách, đây mình có cái rãnh đây mà mình nhìn nó không quen, nhất là trong trường hợp chấn thương là dễ trọng là vỡ lách. C'est normal, mais par contre ça peut poser problème s'il y a un traumatisme. Đấy, Parce que trường c'est hợp la tôi question. nói xong, tức là đây là cái bình thường, nhưng mà trong trường hợp chấn thương là chúng ta lại rất là hay sai. Et puis pour les jeunes internes, méfiez-vous du foie parfois qui va très loin. Ça c'est pas la rate, hein, c'est le foie qui va complètement dans l'hypocondre gauche sur la reconstruction. Và đặc biệt dành cho các bạn đội ngũ mới á, các bạn đội ngũ các anh chị học viên mới á, thì nhiều khi phải rất là chú ý bởi vì đây là cái gan này kéo dài cứ đến tận hết lên vị trí của lách luôn, tức là toàn bộ cái phần này là của gan hết, cái không liên quan đến lách, cho nên mình rất là chú ý nhau. Alors la rate baladeuse, Thì bây giờ là cái lách lát phá, cái nói gì đây? il n'y a pas de rate au Đây niveau. là ở vùng hạ xương trái là không thể lách. Et en fait, la rate ne tient plus au diaphragme gauche et donc elle se situe plus bas, parfois au niveau abdominal, et il y a un risque de torsion parce que son pédicule est très long. Và cái lách này lúc này nó cũng nằm ở trên chỗ cổ lách bình thường mà nó đang đi lang thang ở trong ổ bụng á, mà nó nằm xuống nó thấp ở dưới này, thì cái trường hợp này nó rất là dễ có nguy cơ là xoắn cái lách bởi vì hẳn có cái cuộn mạch rất là dài từ trên đi xuống dưới này. Bon, ça c'est un peu anecdotique et à mon avis c'est pas vraiment le problème qu'on a sur l'imagerie de la rate de tous les jours. Le vrai problème c'est les lésions focales. Bởi vì những cái biến thể giải phẫu của lách này thực sự là nó không gây cái gì khó khăn như trong cái quá trình đọc chẩn đoán hàng ngày cả.
bởi vì nó rất là hiếm gặp. Tuy nhiên cái phần mà thực sự khó đối với cái đó là cái tổn thương hút đủ. Alors, pourquoi c'est un problème? Parce que d'abord, il n'y a pas beaucoup de descriptions, parce qu'il n'y a pas beaucoup de cas, et puis parce que globalement, on est beaucoup moins spécifique en imagerie que pour le foie, par exemple. Và cái vì sao mà nó khó là bởi vì thứ nhất là nó rất là nhiều cái dạng tổn thương, nhiều cái căn nguyên khác nhau, và mặc dù cái hình ảnh là nó gần như là nó không điển hình giống như hình ảnh của tổn thương gan, nên chúng ta thấy là nó rất là khó. Alors ce que je vous propose dans toute cette liste là, qui est très longue et très compliquée, c'est de vous donner quelques pistes pour vous en sortir. Và cái mà thầy muốn giới thiệu các anh chị đó là trong một cái list dài, rất là dài, nhiều thứ thế này thì có thể là nó sẽ đây là cái bối cảnh và đây là cái tổn thương, thì có thể sẽ có các anh chị, nhưng thầy sẽ đưa ra một số cái minh họa, một số cái cơ bản để các anh chị có thể là vượt qua được cái khó khăn trong đọc hình ảnh lách. Alors la première question qu'il faut se poser, c'est est-ce que la lésion est kystique ou est-ce qu'elle est solide? Câu hỏi đầu tiên chúng ta đặt ra đó là cái tổn thương khu trú ở lách này là tổn thương dạng nang hay là dạng đặc? Alors dans les lésions kystiques, vous avez deux kystes vrais, le kyste épidermoïde et le kyste mésothélial. Un kyste infectieux, le kyste hydatique, un truc malformatif, lymphatique, lymphangiokystique et des pseudokystes. Và như vậy thì trong các cái tổn thương dạng nang này thì đa số gần như tất cả là nó là những cái thứ nhất là cái u biểu môn, cái thứ hai là cái nang bi á, dạng nang biểu môn nang bi á, cái thứ hai là dạng tổn thương của trung môn, và tiếp nữa là cái thường cái này là thường bi đấy, biểu môn biểu bi xin lỗi, cái này là biểu bi, cái này là trung bi. Còn cái này là cái nang sản nang ký sinh trùng á, cái tổn thương của cái sản chó luôn, cụ thể luôn. Đây là cái lymphangioma, là cái u của bạch mạch, và hoặc là dạng khả năng trong trường hợp của màu tù hay là xé hay là nhồi máu. Ce qui est très important, c'est de retenir qu'une lésion kystique, c'est quasiment tout le temps bénin. Và đây các cái tổn thương dạng nang là gần như là tất cả trường hợp đều là bénin. Alors sauf parce que toutes les règles, il y a une exception, les métastases kystiques, mais c'est très rare. Nhưng mà tất cả này là ngoài trừ ngoài trừ này đó là cái chỉ cần dạng nang thì cái này nó rất là hiếm, rất là ít, cho nên là chúng ta thấy là nó ít nguy cơ chúng ta bị sai. En général, il y a un contexte de cancer disséminé connu. Đương nhiên là nó sẽ xuất hiện trong cái bối cảnh là chúng ta có một cái u nguyên phát ở đâu đấy thì mình sẽ nghĩ đến cái tổn thương thử phát. Alors on va regarder ces lésions kystiques. Đầu tiên chúng ta xem các cái tổn thương dạng nang. Alors si vous êtes dans une zone d'endémie, c'est-à-dire Moyen-Orient, Amérique du Sud et bassin méditerranéen, il faut tout le temps penser à un kyste hydatique devant un kyste de la rate. Và tùy theo cái vùng của cái Trung Đông hoặc là Nam Phi hoặc là cái Pourquoi? Parce que comme on va se poser la question d'une ponction, il ne faut pas fonctionner un kyste hydatique. Các anh chị phải lưu ý là chúng ta không tuyệt đối không chọc một cái nang này, xét nghiệm bằng cái huyết thanh. Donc ça peut être un kyste, tout ce qu'il a l'air de plus rassurant, enfin qui a l'air assez banal comme ça. Nhìn cái nang này thì thấy là có vẻ là nó lành tính hơn. Ou des kystes plus évocateurs de kystes hydaticiques quand ils ont des aspects pluriloculés ou calcifiés comme ça, à un stade séquelaire. Một số trường hợp mà nó cũng rất là gợi ý cái nang sản thành chó là thứ nhất là cái nang mà trong này có các cái thành phần những cái xuất huyết, với những cái nang có các cái nang nhỏ vắt như thế này, hoặc là cái nang mà có cái khối hỏa ở thân ở ngoài, cái khối hỏa mạnh hơn thì nghĩ rất là nhiều đến cái nang sản. En fait, si vous n'êtes pas dans une zone d'endémie, une lésion comme ça, kystique, calcifiée, c'est d'abord et avant tout un hématome vieilli et pas un kyste hydatique. Mais faites faire la sérologie par prudence. Tức là như vậy là trong cái nhóm lúc này á, là chúng ta sẽ có một bối cảnh ở cái vùng dịch tễ của các cái tổn thương sản. Còn nếu như chúng ta không ở trong vùng dịch tễ, có khi các chị thấy có một cái tổn thương dạng nang, một cái viên khối hỏa rất là nhiều như thế này, thì nó có thể xuất hiện từ một cái khối máu tù cũ mà bây giờ nó khối hỏa, nó tổn hỏa, nó khối hỏa. Ensuite, il y a des vrais kystes avec une vraie paroi. Sau đó thì chúng ta sẽ có những cái thực sự những cái nang thật sự với cái thanh vách. Donc vous verrez, si vous lisez la littérature, qu'il y en a deux, les kystes épidermoïdes et mésothéliaux. Và như vậy thì trong cái mà nang thật này thì sẽ có nang biểu
gọi là nắng biểu bi và nắng trúng bi. En fait, on pense que c'est la même lésion. C'est la même lésion. Tức là nó là cùng một dạng tổn thương. En fait, ce qui se passe, c'est qu'il y a une inclusion mésothéliale dans la rate pendant l'embryogenèse. Ça va former un kyste mésothélial. Tức là trong cái quá trình hình thành á, thì tự nhiên là nó có cái sự xâm nhập của các cái tế bào trung mô, nó đi vào trong cái vỏ bao của lách, cho nên tự nhiên nó sẽ hình thành các cái nang trung mô này. Et ensuite, il peut éventuellement se transformer avec une métaplasie épithéliale, ce qui formera un kyste épidermoïde. La paroi se transforme. Và cái thanh đó thì nó sẽ tự hình thành ở sau đó. Di sản. Vous voulez que je réexplique? C'est bon. Et en fait, ce kyste qui produit de la kératine peut donner des cristaux de cholestérol, ce qui va donner un aspect particulier en imagerie. Và cả cái vách thanh này á, thì nó có cái sự nặng đồng cả tinh thể cholesterol, nên như vậy nó có một cái dạng rất là đặc biệt đến như này. Donc en fait, on a le kyste épithélial, on va épidermoïde, qui a un aspect parfois un petit peu échogène, comme ça à l'écho. Pas vraiment kystique parce qu'à l'intérieur il y a de la kératine et des cristaux de cholestérol. Và như vậy thì trong cái trường hợp này á, là các cái hình ảnh ở trên cái hình ảnh cái siêu âm thì anh chị sẽ thấy là nó có các cái thành phần cấu trúc ở trong. Typiquement, c'est découvert chez un sujet jeune, plutôt un homme, avant 20 ans. Tức là thường các cái tinh thể của cái keratin á, là cái bi á, cái da á, là nó lơ lửng ở trong này, cho nên chúng ta dễ nhận ra hơn. Và thường là cái cơ địa ở các cái nam giới mà trẻ tuổi đến 20. Au scanner, vous allez avoir une lésion qui est parfois spontanément hyperdense, mais parfois typiquement kystique. Và đến này các bạn đối tượng thì thỉnh thoảng đôi khi mình thấy có một cái cấu trúc chân nám mà thực sự là tăng tỷ trọng tự nhiên như thế này, hoặc có thể là nó có cái tỷ trọng dịch thực sự. Il peut y avoir des calcifications. Cũng có thể có hình ảnh của vối hóa ở cái thanh đó. Et c'est une lésion qui est en très forte hypersignalité 2 et parfois en hypersignalité 1 à cause de contenu en graisse. Và nó thường là nó tăng tỷ trọng T2, thỉnh thoảng là có thể tăng tỷ trọng T1 để trong thành phần của nó có mỡ. Alors ces kystes, particulièrement s'ils sont gros, peuvent se compliquer. Cái nang này thì thường lớn và nó có biến tính. Donc ça peut saigner. Nó có thể xuất huyết ở trong. Voilà un exemple de kyste qui a saigné. Đây là cái nang lách nó xuất huyết. Et s'ils sont très gros, ils peuvent se rompre spontanément. Nếu như mà cái nang nó quá lớn thì nó có thể tự vỡ. Alors le kyste mésothélial, je vous ai dit en fait que c'est un peu la même chose que le kyste épidermoïde, donc c'est la même présentation, les mêmes risques de complications, tout est pareil. Tức là cái nang của trung mô thì nó giống như cái nang bi như hồi nãy đó, là nó cũng có dạng hình ảnh như vậy, nó cũng có thể từ vỡ ra hoặc là xuất hiện trong vùng hình thái cùng với các cái loại biến chứng. Ici, vous voyez une lésion relativement échogène, pas du tout kystique à l'écho, mais parce que le contenu à Đây l'intérieur là n'est pas một homogène. chân nang mà nó có hồi âm. Et au scanner, on voit bien que c'est une lésion kystique. Trên hình ảnh các loại vi tính thì khẳng định một cái hình ảnh chân nang. Donc aujourd'hui, ce qui est proposé dans les recommandations, c'est de surveiller les patients qui n'ont pas de signe clinique et qui ont des lésions de moins de 5 cm. Và các cái guideline thời gian gần đây thì đều gợi ý, tức là đều khuyến cáo, tức là chúng ta sẽ theo dõi ở các cái cấu trúc chân nang mà nhỏ hơn 5 cm và không có biến chứng. Et de traiter les malades qui sont symptomatiques ou qui ont une lésion grosse plus de 5 cm. Tức là chúng ta sẽ điều trị khi mà cái nang có triệu chứng lâm sàng hoặc là cái nang lớn trên 5 cm. Donc le traitement, ça peut être une splénectomie, si possible partielle, ou alors une ouverture du kyste avec un comblement par le mentum, ou alors une ponction alcoolisation par voie percutanée. Tức là trong phương pháp điều trị thì chúng ta có thể là cắt lách toàn bộ hoặc có thể là cắt lách một phần, chúng ta có thể là và có thể chọc hoặc là chọc sau đó là cái bơm môn tuyệt đối mà nó điều trị. Pour le deuxième, professeur, Oui. pour le deuxième c'était quoi? En fait, c'est une marsupialisation, ça veut dire que vous allez ouvrir le kyste et combler par le grand épiplomb. Mais vous ne l'enlevez pas. Quand ils sont très gros, c'est compliqué à enlever. Tức là cái cách thứ hai này
Cách thứ hai này tức là chúng ta sẽ mở lách ra, mở cái nang ra, xong sau đó là nhét cái mặt nồi lớn vào và để nó luôn, cái không có lôi ra. Alors après, il y a tous les pseudokystes qui ressemblent à un kyste, mais qui ne sont pas des kystes épidermoïdes ou mésothéliaux. Chúng ta sẽ sang cái là giả nang thì nó hình thành giống như cái nang nhưng thực chất nó không phải là nang của trung mô, cũng phải là nang của diều mô. Un hématome ancien, un pseudokyste de pancréatite aiguë, un lymphangiome kystique, un infarctus enkysté. Thế là có thể là một cái khối mô tù cũ, hoặc là cái dạng nang của cái nang giả tùy, hoặc là cái u bạch mạch, hoặc là cái nhồi máu mà sau đó là nang hóa. Ça, c'est un lymphangiome kystique chez un enfant. Hình ảnh lên sẽ là một cái nang, đây là một cái nang bạch mạch trẻ em. Mais pour être très honnête, on ne fait pas de diagnostic en imagerie. Có thể là nang rất là rõ nét, có thể chẩn đoán. Donc, en fonction du contexte, soit vous surveillez, si c'est petit, c'est de toute façon l'attitude à faire devant un vrai kyste, soit vous ponctionnez. Và như vậy thì tùy theo cái bối cảnh lâm sàng, chúng ta có thể là theo dõi đơn thuần hoặc là chúng ta có thể chọc. Alors, je vous montre des exemples d'infarctus, par exemple. C'est parfois compliqué de dire que ça, c'est un infarctus. Thì chúng ta gặp khó khăn trong một số trường hợp như là nhồi máu như thế này. Ça, c'est un infarctus global de rate, c'est plus facile dans un contexte où Đây ça. là một cái nhồi máu toàn thể của lách. L'infarctus, on y pensera quand il a une forme triangulaire avec la pointe dirigée vers le île. Comme ça. Và trong trường hợp chúng ta thấy hình thành một cái tổn thương chằng tam giác mà cái định hướng về phía cái rốn lách như thế này thì giúp mình nghĩ đến là cái tổn thương nhồi máu. Encore un pseudokyste particulier, c'est l'abcès de la rate. Trường hợp rất là hiếm thì trường hợp rất là khá đặc biệt thì đó là cái áp xe lách. Donc c'est parfois difficile quand c'est pas collecté comme ça. Thỉnh thoảng mình gặp khó khăn một điều ở cái giấy tròn nó nói chưa dịch thoảng là chưa hỏa lỏng như thế này, nói như thế này rất là khó. Mais c'est plus facile quand c'est collecté et que ça prend un aspect avec une paroi qui a plusieurs couches différentes, comme dans un abcès du foie. Và trong trường hợp mà nó đã tù mù như thế này rồi, tức là hình thành có cái hình thành vỏ và các cái lớp rất là rõ tương tự như trong áp xe gan thì chúng ta dễ chẩn đoán hơn nhiều. Donc vous pouvez observer ça de nouveau, c'est-à-dire sans lésion ou alors une surinfection d'un kyste. Có thể là một cái tổn thương áp xe mới nhưng có thể là bồi nhiễm từ một cái nang lách. On va passer maintenant aux lésions tissulaires, donc celles qui ne sont pas kystiques. Bây giờ chúng ta sẽ sang cái tổn thương dần đặc. Et là, il faut vraiment vous demander, est-ce qu'il y a un contexte particulier? Và trong trường hợp này thì chúng ta phải hỏi xem thử nó có nằm trong bối cảnh đặc biệt hay không. Est-ce qu'il y a une hémopathie, une néoplasie ou une granulomatose? Ác tính hoặc là bệnh lý của ung hàm. Il faut toujours faire un scanner 4 temps, donc sans injection, artérielle, portale et tardif, pour essayer de comprendre la vascularisation de la lésion. Và chúng ta luôn luôn phải làm cái các cái tỉnh 4 khi, không tiêm thì động mạch, thì tỉnh mạch và thì muộn. Được các tips cục trên công viên từ 5 minutes, ça suffit. 5 minutes. Và cái thì muộn đấy là thì muộn 5 phút. Et donc vous avez deux catégories, sur les lésions qui sont hypervasculaires, qui se rehaussent fortement. Và chúng ta sẽ có hai bối cảnh. Cái thứ nhất là tổn thương rất tăng tưới máu, nó sẽ tăng tỷ nhiều, tăng tỷ đồng trên tỷ cả lớp, trên tỷ cái thuộc. Et là, il y a deux lésions possibles. Và lúc này thì sẽ có hai cái loại tổn thương. La plus fréquente, c'est l'hémangiome. Hay gặp nhất là u máu. Alors l'hémangiome, c'est le plus souvent asymptomatique, il peut y en avoir plusieurs dans la rate. U máu thì có thể là gặp nhiều, tức là cũng thường gặp và nó tức là cái loại tổn thương nó thường gặp nhất ở trong lách. Et quand c'est très gros, ça peut exceptionnellement se rompre. Thường nó không có triệu chứng nhưng mà trường hợp là nếu mà nó có quá thì nó có thể là vỡ. Alors, l'aspect en imagerie, c'est qu'il faut retenir que ça ne ressemble pas à l'hémangiome du foie. Cái điều các chị phải lưu ý là cái u máu lách nó hoàn toàn giống như là cái u máu của gan. En fait, vous avez trois possibilités de rehaussement. Và có ba cái khả năng, ba cái hình thái nấm cốt khác nhau. Après injection, la première, c'est ça se rehausse globalement et ça garde le produit de contraste. Cái trường hợp thứ nhất là hẳn ngấm thuốc rất là nhanh sớm, còn thể sau đó là giữ thuốc như vậy. La deuxième, c'est que ça se rehausse en périphérie et puis ensuite ça se remplit lentement mais incomplètement ou totalement. Cái trường hợp thứ hai là hẳn ngấm ở đâu đến hẳn ngấm nhanh ở ngoài vi, sau đó là hẳn ngấm vô nhân vào trong và đông nhất ở cái nguồn. Alors l'IRM, on pourrait penser que c'est bien parce qu'il y a un hypersignal T2 des hémangiomes dans le foie, mais c'est pas vrai pour la rate. Cái hình ảnh của công hồn tư á,
thì tăng dần dần lên T2 và nó hiển hiện cho cái tổn thương của hemangioma ở gan, nhưng mà một lách thì nó không phải như vậy. Et l'échographie de contraste ne marche pas non plus. Tức là không cần tăng. Không dùng, không chẩn Tức là ý là cái trên T2 của vòng thứ tư đó, thì nếu mà u máu gan là lúc nào cũng tăng và rất tăng, tức là hình ảnh rất là rõ, flash lên rất là rõ, nhưng mà đối với lách thì tăng nhẹ nhẹ thôi. Và siêu âm tư phản siêu âm có của cảm âm thì nó cũng không đặc nhiều. Voilà quelques exemples. En échographie, ici c'est hypoéchogène, là c'est hyperéchogène, sans flux. Ça ressemble à un angiome du foie, mais ça pas du tout. Đây ví dụ như hình ảnh ở bên hình ảnh siêu âm này có một vùng tổn thương không đủ, dạng ngôi âm, đây thì là tăng ngôi âm. Thì hai cái hình này không có dòng chảy ở trong. Thì hai cái hình này thì nó rất là giống với cái u máu lách ở trên u máu ở gan trên hình ảnh siêu âm, nhưng mà cái này thì hoàn toàn khác, giống hết. Donc là, au temps artériel, vous voyez que la lésion se rehausse globalement, et ça garde le produit de contraste au temps portal. Đây là cái khi động mạch, khi tiêm vào và động mạch thuộc toàn thể và rất là sớm, và sau đó là khi tĩnh mạch cửa là hẳn dự cuộc ở cái trạng thái ngấm thuộc đều như vậy. Không, giống như hình siêu không. Đây là lát u được không? Non, c'est la rate. Lách nhưng mà rất giống cái tổn thương ở gan. Đây là tổn thương ở lách nhưng mà rất giống cái tổn thương ở gan. Et là, vous avez des exemples d'angiomatose avec plein de petites lésions angiomateuses dans la rate. Đây các bạn chỉ sẽ thấy rất là nhiều cái tổn thương như vậy ở trong cái lách. En IRM, comme je vous l'ai dit, c'est aussi compliqué parfois. La prise de contraste, vous voyez, plutôt en périphérie annulaire, et ça va se rehausser lentement. Đây là cái hình ảnh tổn thương thì bạn chỉ thấy là minh họa cho cái cách ngấm thuốc của cái tổn thương máu lách nó như thế. Ví dụ như trong trường hợp này là lúc đầu nó ngấm ở ngoài, nó khá nó ở ngoài, sau đó mình ngấm dần vào trong, cái này thì giống như cái cách ngấm của u máu gan, ngấm dần vào trong và đều dần. Et en T2, vous voyez, ça c'est du T2, mais c'est pas franchement un hypersignal comme l'est l'hémangiome du foie. Đây là ngấm sâu vào trong thì nguồn, ở đây là cái hình T2 thì nó tăng rất nhiều. Nhưng mà các anh chị biết là cái hình u máu gan mà trên cái T2 là nó tăng giống như dịch rất là tăng như thế này, không phải là tăng kiểu ít và không lâu nhất. Et puis il y a des hémangiomes où le diagnostic est infaisable. Vous voyez, temps artériel, il n'y a pas de rehaussement, temps portal, pas de rehaussement. C'est impossible de dire que c'est un hémangiome sur l'imagerie. Đây là một cái tổn thương rất là lớn, nhưng mà đến khi động mạch hẳn cũng ngầm, và đến khi tĩnh mạch cũng ngầm luôn. Cho nên là đây thực sự là nó không thể khẳng định hẳn u máu, u mạch máu. Ở đây cái hình ảnh trên hình ảnh thầy vẫn mới sửa là bạn phải dùng từ là u mạch máu. La deuxième lésion hypervasculaire fréquente, c'est l'amartome de la rate. Và một cái tổn thương khác hiếm hơn, tổn thương khác là hiếm hơn, đó là cái u mô thừa. Donc l'amartome, c'est une malformation congénitale où le tissu de la rate est normal mais organisé de façon anormale. Tức là cái u mô thừa này á, chắc là hẳn là một cái biến thể bẩm sinh, một cái bất thường bẩm sinh của u mô lách trong quá trình hình thành, nhưng mà nó hình thành một cách bất thường. Et en imagerie, en gros, bình thường mà biến thể một cách bất thường. si on veut retenir un seul signe, ça ressemble à de la rate normale ou un peu différente, mais entourée de rate normale. Donc c'est du tissu un peu bizarre et qui ressemble quand même beaucoup à la rate. Tức là cái hình thái và về cái bối cảnh nó nhận ra, tức là hẳn có một cái vùng trú mà hẳn giống như là những mô lách gần giống như vậy, nhưng mà lúc nào có mô lách bình thường báo không có thể. Donc là, vous avez un amartome, vous voyez qu'il se rehausse un peu au temps artériel, mais après, il disparaît quasiment. Thực sự là khi mình phục hơi khó và khi mình có một tổn thương gì đó hay là làm ở động mạch, thì cái này nó ngấm thuốc mạnh ở cái thì động mạch và sau đó sẽ làm cái nó không bị. Un autre exemple qui est issu de la littérature, vous avez ici une lésion, vous voyez, qui était quasiment en isosignal en T1 à la rate normale. Ici aussi, en T2, relatif isosignal, et ça c'est la pièce opératoire. C'est un amartome. Tức là đây hình ảnh của lát ra nên hình ảnh của T1 các anh chị thấy là nó giảm nhiều, T2 là tăng cũng không nhất lắm. Đây là cái hình ảnh thuốc, và đây hình ảnh 6 mổ ra của một cái amartome của một người một cách. Alors
Après, vous avez vu tout à l'heure qu'il y a beaucoup de lésions possibles dans la rate. Hồi nãy mình gọi cái list có rất là nhiều cảm giác tổn thương. Mais dans les lésions hypervasculaires, retenez qu'il y en a deux fréquentes, l'hémangiome, la martome. Nhưng mà trong số các cái tổn thương mà nó tăng tổng thuốc đến hình thành của lách thì sẽ có là martome và u mạch máu. Par contre, vous n'oublierez pas qu'il peut y avoir des anévrismes dans la rate, hein, qui sont Cái mà các anh chị không thể quên đó là nó có cái gì dạng tĩnh mạch, không cái túi viên mạch ở trong lách. Qu'il y a d'exceptionnels angiosarcomes, mais en général qui se développent très vite. Mà cái mà sarcome của mạch máu á, ung thư của mạch máu này là rất là nhiều. Et un amartome et un hémangiome, ça ne rétracte jamais la capsule. Donc si vous avez une petite zone de rétraction capsulaire en regard d'une lésion, c'est sûrement pas un angiome ou un amartome. Et dans le cas présent, c'était un hémangiome d'othéliome. Và các anh chị nhớ rằng là trong cái amartome và cái hémangioma là nó không bao giờ nó đụng tới cái vỏ lách như thế này. Thì trong trường hợp này khi mà các anh chị thấy một tổn thương mà có kéo cái vùng vỏ, cái bao lách, có kéo cái bao lách thì chắc chắn nó nằm trong cái trường hợp của cái tổn thương này. Alors, hémangiome endothéliome, c'est une tumeur très rare d'origine vasculaire. Nên là sẽ khi mà có kéo vỏ bao lách thì các anh chị sẽ thấy là cái u nồi mô mạch máu lách nó rất là nhiều. Alors on va terminer par les lésions hypovasculaires, donc celles qui ne se rehaussent pas très faiblement après injection. Chúng ta sẽ nói phần cuối cùng đó là các cái tổn thương lách mà nó không tăng sinh mạch, không tăng cái máu. Alors dans ce cas, il faut toujours penser métastase. Thì đầu tiên chúng ta phải nghĩ đến đó là tổn thương di căn. Mais en général, c'est un malade qui est polymétastatique et qu'on a déjà beaucoup. Et c'est surtout des cancers du sein et des mélanomes. Ça représente 50% des métastases de la rate, ces deux cancers. Và như vậy thì cái hai cái loại tổn thương mà di căn đến lách hay gặp nhất đó là cái melanom và cái ung thư vú, chiếm khoảng 50%. Ça, c'est un exemple de métastase dans la rate. Mais vous pensez aussi maladie inflammatoire et lymphome. Alors, s'il y a beaucoup de lésions hypovasculaires, ça peut être, comme ici, ça c'était une candidose, donc une infection à candida. Ça c'est que chez l'immunodéprimé et en général quand il y a des abcès à candida dans la rate, il y en a aussi dans le foie. Và cái này thì chỉ có xuất hiện ở những người mà bị suy giảm miễn dịch đấy. Và khi mà bạn chỉ có cái phần nấm candida ở trong mắt thường thì ra có. Vous pouvez avoir des sarcoïdoses spléniques, mais là il y a un contexte. Vous pouvez avoir une tuberculose, alors là en fait ça se voit pas très bien, mais c'est calcifié, donc c'est plein de petits abcès tuberculeux calcifiés, multiples, donc il y a une histoire de tuberculose. Hoặc là cái hình thành mà nó vôi hóa trong cái lao lách, trong cái lao thì các anh chị thấy có cái hình thành vôi hóa này là nhỏ như thế này. Et bien sûr, il faut penser au lymphome ici, je ne sais pas si vous voyez, mais il y a plein de petites lésions hypodenses multiples. Và đương nhiên là chúng ta phải lưu ý tới cái hình thành của lymphome, tổn thương lymphome. Alors bien sûr, le lymphome de la rate, c'est rarement isolé. Et en gros, ça ressemble à tout. Les lymphomes, ça peut donner des grosses rates avec des petits nodules plus visibles, plus hypodenses, des zones assez hétérogènes. Donc, en général, il y a des adénopathies ailleurs et il faut savoir les chercher. Và như vậy thì cái lymphome của lách nó cũng khá thường gặp, không phải là ít nhưng nó có nhiều cái dạng như có thể khác nhau. Cái dạng có thể là tổn thương toàn thể nhưng hoặc là các cái nốt nhỏ hoặc là tổn thương không nhất là không nhiều quá, các cái tổn thương nốt như thế này nhiều hơn. Alors, est-ce qu'on peut faire mieux avec une écho de contraste qu'avec le scanner? Chúng ta có thể làm cái siêu âm có cảm âm thì nó cũng tốt, tương tự như là các cái tính. Donc en gros, si la lésion ne se rehausse pas du tout, ou si elle est isoécogène à la rate tardivement à tous les temps, c'est plutôt bénin. En fait, vous injectez un produit de contraste et vous allez regarder le rehaussement de la lésion en écho. Et si ça ne se rehausse pas du tout, c'est un kyste en fait, c'est pour ça que c'est bénin. Et si ça se rehausse et que ça reste comme la rate, sur tous les temps, même à 2-3 minutes, c'est bénin aussi. Tức là trong trường hợp mà mình tiêm thuốc cảm ấm á, thì
thì trong quá trình siêu âm chúng ta sẽ tiêm thuốc cản âm vào, chúng ta quan sát tiếp cái thuốc cản âm đó nó đi vào trong cái tổn thương nó như thế nào. Thì trong một trường hợp mà quá trình mình làm không hề có một sự cái thuốc cản âm nó đi vào trong cái tổn thương thì đó là một cái nan lành tính. Cái trường hợp thứ hai là nó sau 1-2 phút đó nó ngấm thuốc kháng tương tự như nhung lách và nó giữ nguyên như vậy cho đến khi mình thẳng xong luôn, có 3 phút sau đến cái khi muộn luôn, thì đó cũng là một tổn thương lành tính. Et si la lésion se rehausse et ensuite elle perd un peu son produit de contraste, elle devient plus noire que la rate autour, c'est plutôt malin. Mais il y a très peu d'études, il y en a une seule dans l'AJR en 2009, donc c'est pas beaucoup pour conclure définitivement. Trong trường hợp mà nó ngấm thuốc lên, xong sau đó nó thải thuốc được như mô lách, tức là hình ảnh là nó giảm nhiều giảm tỷ trọng hơn là như mô lách, thì nó là ác tính nhưng mà cũng rất là hiếm. On va terminer par les prélèvements. Est-ce qu'on peut biopsier une rate? Và cái câu hỏi cuối cùng đó là chúng ta có nên sinh thiết hay không? Alors, d'abord, quand on biopsie une rate? Alors là, si vous Là avez, chỉ đến khi nào mình có thể sinh thiết lúc nào? si vous avez par exemple une suspicion de métastase et que ça change la prise en charge pour votre malade, Trường hợp thứ nhất là chúng ta nghi ngờ di căn và khi nó không thay đổi cái thái độ điều trị. vous avez une lésion bénigne, vous n'êtes pas Nó très sẽ sûr. thay đổi, nó sẽ thay đổi cái thái độ điều trị. Hoặc là chúng ta nghi ngờ tổn thương lành tính nhưng mà không có điển hình, không có đánh giá được. Une lésion granulomatose sans autre Hoặc point là d'appel, như là lao ở rồi. ou une lésion infectieuse, un abcès de la rate, mais vous n'avez aucun autre point d'accès à l'infection. Hoặc là mình nghĩ là một tổn thương nhiễm khuẩn hoặc là xe gì đó nhưng mà không có cái điểm tiêu điểm nhìn chung ở đâu cả. Alors par contre, ça ne sert à rien de ponctionner un kyste, parce que vous allez récupérer du liquide et on ne sait pas caractériser sur le liquide les différents types de kystes. Và cái mà hoàn toàn hưởng vô ích là chúng ta sẽ chọc cái nám lách, bởi vì nó đủ cái dịch ra xong cũng làm cái gì. Et puis, ça ne sert à rien non plus de ponctionner la rate si vous avez un accès plus facile sur une autre lésion ailleurs, bien sûr. Si vous avez un lymphome de la rate et que vous avez des ganglions axillaires, c'est peut-être plus simple de prendre des ganglions axillaires. Tức là một trường hợp thứ hai nữa là như khi mình thấy có một cái tổn thương ở lách, rồi đồng thời là có một loạt hạch ở các nơi trong cơ thể nữa, thì chúng ta sẽ gặp các cái hạch đó rất là dễ, chứ không ai đi sinh thiết bác sĩ. Alors vous pouvez faire une cytoponction, vous prenez une aiguille de 22 gauche et vous piquez, vous aspirez, faites une cytologie. Hoặc là chúng ta sẽ làm một cái cặp tế bào của lách với cái kim 22 cơ, và sau đó là chúng ta sẽ nghiệm mô hình tế bào học. Donc ça marche très bien pour les métastases en général, si vous avez une bonne anapate. Thì kết quả sẽ có một câu trả lời trong trường hợp di căn rất là tốt. Il va vous répondre c'est malin. Và ta sẽ trả lời là. Mais par contre, ça ne marche pas pour les kystes et les hémangiomes. Nhưng mà trong trường hợp là lên cả cái nang với cả cái u mạch máu thì nó không có gì cả. En fait, ce que je pense, c'est qu'il vaut mieux biopsier une aiguille de 18 gauche, par exemple. Vous faites 1 ou 2 passages. Le risque de complications hémorragiques, c'est entre 2 et 8%. Tức là thầy nói là chúng ta sẽ chỉ định cái sinh thiết thì tốt hơn nhiều để làm cái cặp tế bào sinh thiết, chúng ta sẽ làm cái kim từ 18 đến 22 cơ, và chúng ta sẽ giảm cái số lượng cái lần mình lấy mẫu lại. Thì mình mỗi lần mình lấy mẫu là cái nguy cơ xuất huyết nó khoảng 2 đến 8%. Alors ce risque hémorragique est le principal risque en fait, et pas très éloigné de celui d'une biopsie du foie pour une tumeur hypervasculaire. Và cái sinh thiết tách thì nó cái biến chứng hay gặp nhất là biến chứng xuất huyết, và nó tỷ lệ rất thấp, ngay cả khi so với cái tổn thương gan, sinh thiết gan. Donc en gros, il n'y a pas vraiment de risque particulier à biopsier la rate, contrairement à ce que beaucoup de gens croient. C'est pas beaucoup plus dangereux que de biopsier un CHC énorme sous-capsulaire hypervasculaire. Và như vậy thì rõ ràng là cái sinh thiết tách nó không rất là ít cái nguy cơ, nó an toàn hơn rất nhiều so với cái sinh thiết của gan, vì là các tổn thương HCC mà lớn gần bao. Et puis évidemment, on peut avoir des complications si vous ciblez mal la rate en fonctionnant le poumon, mais ça, c'est pas lié à la rate, c'est lié à votre technique. technique. Rồi kỹ thuật là chúng ta chọc vào đến măng phổi, gây ra chỉ măng phổi, thì đó là nhiều. Donc pour résumer, si vous avez une masse kystique, để mà tổng hợp lại thì nếu mà chúng ta có một tổn thương nhằng nang, je fais une sérologie datidose pour être sûr que c'est pas un kyste hydatique. và thì chúng ta sẽ làm một xét nghiệm huyết thanh để xác định nó phải là bị sinh trùng hay không. C'est un kyste simple, épidermoïde ou mésothélial, de toute façon c'est la même chose. Có thể là trường hợp của một cái nang đơn thuần của cái nang bì hoặc là nang mô. Le patient est asymptomatique.